Xin kính chào quý vị. Quý vị đang theo dõi bản tin chính sách của VASEP số tháng 1 năm 2026. Thưa quý vị, năm 2025 vừa qua là một năm đặc biệt đối với ngành thủy sản Việt Nam, khi kim ngạch xuất khẩu lần đầu tiên đạt 11,3 tỷ đô la Mỹ. Đây cũng là giai đoạn chứng kiến nhiều thay đổi lớn về pháp luật và chính sách, với hàng loạt luật, nghị định, thông tư mới được ban hành, tác động trực tiếp đến hoạt động sản xuất và xuất khẩu của doanh nghiệp. Trong bối cảnh đó, hoạt động phản biện chính sách tiếp tục được VASEP xác định là một nhiệm vụ trọng tâm, xuyên suốt và mang tính chiến lược nhằm bảo vệ quyền lợi hợp pháp của doanh nghiệp và nâng cao năng lực cạnh tranh của toàn ngành. Trong năm 2025, với vai trò là thành viên của Hội đồng Tư vấn Cải cách Thủ tục Hành chính của Thủ tướng Chính phủ, VASEP đã tích cực tham gia các hoạt động cải cách thủ tục hành chính, phản biện chính sách, đối thoại với các bộ, ngành, đồng thời chủ động kết nối với cộng đồng doanh nghiệp để tổng hợp khó khăn, kiến nghị và đề xuất các giải pháp một cách có hệ thống. Nhiều kiến nghị quan trọng của doanh nghiệp thủy sản đã được tiếp thu trong quá trình sửa đổi pháp luật, từ các luật liên quan đến tiêu chuẩn, chất lượng, thuế thu nhập doanh nghiệp, thuế giá trị gia tăng, đến các nghị định hướng dẫn luật và đặc biệt các thông tư chuyên ngành về an toàn thực phẩm, chứng nhận, truy xuất nguồn gốc, quản lý khai thác. Một số bất cập tồn tại nhiều năm đã được tháo gỡ, đặc biệt là các quy định liên quan đến quy định kích thước khai thác tối thiểu, trộn lẫn nguyên liệu, thuế thu nhập doanh nghiệp đối với hoạt động chế biến thủy sản, chính sách thuế giá trị gia tăng đối với sản phẩm thủy sản và thủ tục hoàn thuế của doanh nghiệp. Các tháo gỡ này góp phần tạo môi trường kinh doanh thuận lợi hơn cho doanh nghiệp thủy sản. Tuy nhiên, năm 2025 cũng cho thấy vẫn còn nhiều vướng mắc chưa được giải quyết triệt để. Chưa có quy định hướng dẫn chuyển mục đích sử dụng sang tiêu thụ nội địa của nguyên liệu có nguồn gốc nhập khẩu để sản xuất xuất khẩu hoặc gia công xuất khẩu. Khoảng trống quy định về kiểm nghiệm hóa chất và kháng sinh. Những bất cập trong kiểm nghiệm, ghi nhãn, hạn ngạch thị trường. Khó khăn trong thực thi các thông tư mới về chứng nhận, truy xuất nguồn gốc và chứng nhận thủy sản, sản phẩm thủy sản xuất khẩu vào thị trường Hoa Kỳ. Tại địa phương cũng đang phát sinh nhiều vướng mắc, cần tiếp tục được rà soát và điều chỉnh. Bước sang năm 2026, VASEP xác định phản biện chính sách không chỉ dừng ở việc phản ánh khó khăn, mà cần chủ động đề xuất các giải pháp thực tiễn, đồng hành cùng cơ quan quản lý trong quá trình hoàn thiện chính sách. Trọng tâm của năm 2026 là tiếp tục cải cách thủ tục hành chính và tháo gỡ các rào cản trong các lĩnh vực an toàn thực phẩm, chất lượng, chứng nhận bền vững, môi trường, lao động và thuế, những yếu tố đang ảnh hưởng trực tiếp đến chi phí và khả năng cạnh tranh của doanh nghiệp. VASEP sẽ tiếp tục tổng hợp ý kiến doanh nghiệp, đặc biệt với các văn bản pháp luật mới ban hành trong năm 2025 đang phát sinh bất cập trong thực thi để kiến nghị điều chỉnh kịp thời. Song song đó, VASEP sẽ nâng cao hiệu quả hoạt động phản biện chính sách, tăng cường kết nối giữa chuyên gia, doanh nghiệp và cơ quan quản lý, hướng tới phản biện chính sách có chiều sâu và tác động thực chất. Một môi trường pháp lý minh bạch, khả thi, phù hợp với thực tiễn không chỉ giúp doanh nghiệp vượt qua khó khăn, mà còn là nền tảng để ngành thủy sản Việt Nam phát triển bền vững, hội nhập sâu và cạnh tranh dài hạn. VASEP cam kết tiếp tục đồng hành cùng doanh nghiệp và cơ quan quản lý, kiên trì vận động cho những chính sách tốt hơn, vì một ngành thủy sản Việt Nam hiện đại, trách nhiệm và phát triển bền vững. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.